lại với lớp học tiếng Anh vui vẻ. Thầy Gấu cười bữa nay tới trễ hơn tụi mình rồi tụi con. Trời cũng đang mưa rồi. Trời mưa ở ngoài hả? Tụi con tới có bị ướt không? Dạ không, tại tụi con có áo mưa. Con thì đi với ba mẹ có áo mưa luôn. Con đi xe hơi, con đi với xe ô tô. Không biết thầy Gấu cười có bị ướt không tụi con? Hay là nhà thầy Gấu cười? Hình như là thầy tới. Nhưng mà im lặng đi. Từ. Phải thầy không ta? Đúng rồi. Oh my gosh, it's raining outside, guys. I was caught in the Thầy Gấu rain. cười có It's so wet, and oh my gosh, it's so cold outside. I don't know what to do. Oh, it's raining outside. Raining outside, it's so wet. Oh my God. Thầy Gấu cười bị ướt mưa nên lạnh lắm. Ok, xả nước nóng vô. Ok, thầy thấy rồi. Give you hot water. Oh, thank you so much. Oh my gosh, What's wrong? I don't know where my guitar is. Yeah, nước nóng. Ủa, cái đèn guitar của thầy Gấu cười đâu rồi tụi con thấy không? I was so focused on avoiding the rain. Thầy đã quên ở nhà rồi. This is horrible. My parents are gonna kill me. Thank you so much. Congratulations, you find your guitar back. Oh my God. Thank you, Pom Pom. Thank you for fighting it. Tụi con thấy thầy Gấu cười sao? Happy. You must say something. You're happy rồi. And when Pom Pom brought me my guitar, I was very surprised. All right, you guys remember the song from last time? Tụi con có nhớ bài hát về các cảm xúc mình đã học không? Dạ. Bây giờ để thầy Gấu cười nhắc lại cho mình nha. Rồi, A1 sit down. Sounds great to me. A1, what was your question? Con có thắc mắc gì không? How old am I? 235. Thầy Gấu cười 230 tuổi rồi. Really, really 235 old. tuổi. Hả? Cụ Gấu cười rồi. Let's sing the song. 1, 2, 3, 4. Today I'm feeling happy. Today I am not sad. Today I'm feeling happy. you shouldn't Be surprised by that. Yay! Round of applause, guys. All right. So earlier today, I was very sad because I got caught in the rain. Lúc đầu thầy Gấu cười rất là buồn tại vì thầy Gấu cười vừa bị mắc mưa nè, rồi còn bị gì nữa? And you lost your guitar. Lost my guitar as well. Là nỗi buồn nhân đôi phải không tụi con? You double sad, right? Double sad. But it's okay because I got my guitar back. And sometimes after the rain, the weather outside becomes rather sunny. Nhưng mà sau cơn mưa thì trời lại nắng. Cô ơi, con biết một bài gì các nữa cô. He said you know a song about the weather. You do? Can you teach me the song? No. How's the weather? It's sunny. How's the weather? It's sunny. How's the weather? It's sunny. It's sunny today. Oh, what a nice song. Wow! You wrote that song? Hát bài Con sáng tác bài đó hả cô nè? Oh, he learned somewhere. I am so surprised! Gà nó bò. When it's really wet outside and there's water coming down from the sky, do you know what the name for that is? Khi mà ở ngoài trời nước
chảy từ trên trời xuống rất là nhiều thì mình gọi cái đó là gì tụi con? Rainy. Oh, rainy. Boy, boy. Rainy. Nice. Let's try that together now. 1, 2, 3. Rainy, right. And what does rain look like? Like this. Rainy. Trời mưa sao tụi con? Rainy. Try it. Rainy. All right. Who likes rain? Anybody? Bạn đã thích trời mưa. Con có là con đã mưa rồi đó. You like it? You like it? Đã mưa. Yeah? I used to do that 200 years ago. 200 năm trước thì thầy Gấu Cười cũng rất là thích tắm mưa. Lúc đó thầy Gấu Cười còn nhỏ giống tụi con vậy á. So, what happens when it stops raining? What is the weather like then? Khi mà trời hết mưa thì trời sao tụi con? It's Sunny. yes, sunny. Very good. All together in a sentence. It is sunny. 1, 2, 3. It is sunny. Trời đang nắng. And when it's rainy, we say it is rainy. It is rainy. Có nghĩa là trời đang mưa. 1, 2, 3. It is rainy. Tiếng gì vậy? Oh, do you guys hear that? Windy. Windy! Trời gió phải không tụi con? Windy! Windy! And cloudy. First one we have is sunny. Sunny, sunny, sunny. Next up, Rainy. rainy. Windy. Gió lạnh phải không tụi con? Gió lạnh. All right. So we've got 3 words. Sunny, rainy, and windy. Vậy là mình đã học được 3 từ, đó là trời nắng, trời mưa và trời gió. Yes, sir. Yes, sir. All right. So let's sing a song about it. You guys ready? 1, 2, 3. Take a look outside. What do you say? It is sunny today. Take a look outside. What do you say? It is rainy today. Take a look outside. What do you say? It is Windy today. Take a look outside. What do you say? I wanna go outside and play. Look outside. Yeah! All right, guys. Singing about being outside makes me want to go outside to the magical forest. Được học bài hát về thời tiết ở ngoài thì thầy Gấu Cười cũng rất là muốn đi ra ngoài để chơi trò chơi. Mình sẽ chơi trò chơi ở đâu tụi con? Khu rừng vui vẻ. Let's go! Let's go! Welcome to the happy forest, everybody. Chào mừng các bạn đến với khu rừng vui vẻ. Today in the forest, we've got a special game that we're gonna play. Hôm nay tại khu rừng vui vẻ chúng ta sẽ chơi một trò đặc biệt mà chưa bao giờ chơi hết. Let's predict the weather. Chúng ta sẽ chơi trò dự báo thời tiết. All right. So each turn, 2 kids are gonna come up. Gao Kui first is gonna tell you about the weather in a city in Vietnam. Mỗi lượt chơi thầy Gấu Cười sẽ gọi 2 bạn lên đây. Thầy Gấu Cười sẽ nói thời tiết của một thành phố trong nước của mình. And then you guys are gonna take the correct picture and put it up on the whiteboard. Và tụi con sẽ tìm đúng cái hình của thời tiết đó và đính nó lên trên bảng. Tụi con đã có cái gì rồi? 500. Where's your magnet? Star. Nice. Yes. Who wants to go first? Lena and A1. Xin mời Lina và A1. All right, guys. It's a beautiful day in Sapa. Hôm nay trời Sapa rất là đẹp. And it's very, very sunny there. Trời sunny.
Next up, Tin and Kota. Coi thử Tin. You guys ready? It is raining in Hanoi. Hà Nội trời rainy. It is raining in Hanoi. Which one, Tin? Very good. Good job. Very good. Very good. Next up is Pom Pom. Pom Pom có muốn chơi không? Oh, what? Oh. Pom Pom doesn't want to play. Maybe he's ill after the heavy rain. Yeah, I don't think rain is very suitable for penguins. Tại vì trời mưa cho nên Pom Pom bị bệnh nên bữa nay Pom Pom không có chơi với mình được. Bây giờ thay vào đó thì thầy Gấu Cười sẽ mời hai bạn tiếp theo lên. That's okay. Instead of Pom Pom, I'm gonna pick two more people. Kota. Mời cô ta. Kota and Boy. Okay. All right, guys. It is raining in Saigon. Sài Gòn rainy. Come on. Rainy. Is it rainy? Is this rainy? Yeah. Right. And what about this one? This is windy. Boy, try again. Come Bối on. đổi hình đây, bối tìm hình rainy. What is rainy? Nice one. Very good. There you go. I don't know about you guys, but all this talk about going outside is making me want to go right now. But one more thing before we go. Can you guess what it is? Sau khi học bài học về thời tiết thì thầy Gấu Cười cũng rất là muốn được đi ra ngoài. Nhưng mà trước khi đi ra ngoài thì mình phải... Đúng rồi, bài đó nó như thế nào tụi con? 1, 2, you know what to do. Ding dong, có ai ở nhà không? Đến đây, đến lớp học tiếng Anh vui vẻ. Ta cùng vui đùa, chơi biết ra như là trò chơi. A, B, C, D, đến lớp học tiếng Anh vui vẻ. Bạn ơi, đi thôi! Thank you so much for hanging out with us here at the Funny English class. Cảm ơn các bạn đã cùng học tiếng Anh với lớp học tiếng Anh vui vẻ. Hẹn gặp lại các bạn vào những buổi học See kế you tiếp next nha. time.